61 tỉnh thành ghi nhận 15.522 ca COVID-19, Hà Nội vượt 1.000 F0 trong ngày. Ngày 15 tháng 12, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 15.522 ca COVID-19 mới. Với 9.940 F0 cộng đồng, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là hai địa phương có ca mắc mới cao. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 12 đến 16 giờ ngày 15 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.527 ca nhiễm mới. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 15.522 ca ghi nhận trong nước, tăng 319 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố. Có 9.940 ca trong cộng đồng, trong đó 5 tỉnh có ca mắc mới cao nhất trong ngày gồm Thành phố Hồ Chí Minh 1.270, Cà Mau 1.072, Bến Tre 1.035, Hà Nội 1.024, Tây Ninh 922. Trước diễn biến dịch phức tạp, Hà Nội triển khai 32 bệnh viện, cơ sở thu dung và 27 cơ sở thu dung theo mô hình trạm y tế lưu động với năng lực điều trị cho 100.000 ca bệnh. Tiếp đến là Đồng Tháp 732, Cần Thơ 720, Vĩnh Long 594, Khánh Hòa 593, Sóc Trăng 579, Bạc Liêu 505, Đồng Nai 464, Tiền Giang 411, Bình Dương 371, Trà Vinh 360, Kiên Giang 353, Hậu Giang 341, Thừa Thiên Huế 329, Bình Phước 316, Bắc Ninh 300, An Giang 294, Bình Thuận 266, Lâm Đồng 257, Bà Rịa, Vũng Tàu 238, Đà Nẵng 236, Bình Định 190, Gia Lai 164, Phú Yên 135, Thanh Hóa 129, Hải Phòng 116, Quảng Nam 115, Nghệ An 113, Hưng Yên 96, Long An 82, Thái Bình 62, Quảng Ngãi 60, Hà Giang 53, Hòa Bình 52, Ninh Thuận 51, Đắk Lắk 51, Lạng Sơn 50, Quảng Ninh 49, Đắk Nông 49, Phú Thọ 41, Hải Dương 41, Nam Định 36, Vĩnh Phúc 33, Thái Nguyên 33, Quảng Bình 26, Kon Tum 23, Sơn La 23, Bắc Giang 16, Tuyên Quang 12, Hà Nam 11, Hà Tĩnh 9, Lào Cai 7, Điện Biên 4, Quảng Trị 3, Yên Bái 3, Bắc Kạn 1, Lai Châu 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bến Tre tăng 462 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 279 ca, Hà Nội tăng 187 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.274 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.459.175 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 14.798 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.453.729 ca, trong đó có 1.060.611 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 490.435, Bình Dương 288.279, Đồng Nai 93.375, Tây Ninh 41.468, Long An 39.474. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.992 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.063.428 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.822 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 5.332 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.343 ca, thở máy không xâm lấn 160 ca, thở máy xâm lấn 967 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 12 ghi nhận 283 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 74, An Giang 27, Bình Dương 25, Đồng Nai 22, Tiền Giang 18, Cần Thơ 23 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 15 ca trong 2 ngày, Long An 10, Sóc Trăng 9, Tây Ninh 9, Đồng Tháp 9, Bình Thuận 7, Kiên Giang 7, Bạc Liêu 5, Khánh Hòa 4, Bến Tre 3, Cà Mau 3, Hải Phòng 3, Trà Vinh 3, Bình Định 2, Bình Phước 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Hà Nội 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 241 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.616 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy đến nay, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 12 có 568.806 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 135.202.794 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 75.140.181 liều, tiêm mũi 2 là 59.003.177 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.059.436 liều.